Thẩm Triệu Nguyệt, truyền nhân của cổ nhất, xuyên không vào sách thành tiểu thư nhà tư bản những năm 60, mở đầu đã bị người cha cặn bã bỏ mặc. Ông ta dẫn theo mẹ kế và chị kế ông Tiền bỏ trốn để thoát khỏi đợt thanh tra mới từ cấp trên. Bỏ mặc nguyên chủ một mình gánh tội cho nhà họ Thẩm. Đáng thương cho nguyên chủ bị điều đi vùng Đại Tây Bắc, bị bọn lưu manh địa phương bắt nạt, không chịu nổi nhục nhã nên đã đâm đầu chết trong chuồng bò. Thanh Thanh, còn hồ đồ quá. Thẩm Triệu Nguyệt đó sắp phải xuống nông thôn rồi. Bây giờ đang là thời kỳ đặc biệt. Nếu con lỡ làm nó chết thì phải làm sao? Ai bảo cái đồ đó dám tranh đồ với con chứ? Con chỉ đẩy nó một cái thôi mà. Chắc không đến mức chết đâu nhỉ. Mẹ đã nói với con từ sớm rồi. Cha con đã sắp xếp ổn thỏa mọi chuyện. Đến lúc đó, chúng ta sẽ mang theo gia sản đi hưởng thụ cuộc sống tự tại. Lúc đó con muốn thứ gì mà không có chứ? Thẩm Triệu Nguyệt vừa mới xuyên không tới, vừa mở mắt ra đã thấy hai mẹ con độc ác này. Bỗng nhiên sau gáy truyền đến một cơn đau nhói. Khoan đã, đây là nơi nào thế này? Hóa ra chiếc vòng tay trên tay Á Tâm Cơ kia là món đồ gia truyền của bà ngoại nguyên chủ để lại, bị Lưu Thanh Thanh nhắm trúng, nên muốn cướp lấy cho bằng được. Trong lúc hai người tranh chấp, Thẩm Triệu Nguyệt bị đẩy ngã va vào cạnh bàn. Và rồi cô ấy đã xuyên tới. Tin tốt, xuyên thành đại tiểu thư nhà tư bản. Tin xấu, chẳng còn gì cả. Mẹ, nó tỉnh rồi, con đã bảo là không dễ chết thế đâu mà. Thẩm Triệu Nguyệt, cô cũng đừng quậy nữa. Đằng nào thì cô cũng phải xuống nông thôn thôi. Mấy thứ trang sức này cô cũng chẳng dùng tới đâu. Thanh Thanh đã phải lưu lạc bên ngoài suốt 14 năm rồi. Nhưng thứ này đều là cô nợ nó. Thẩm Triệu Nguyệt định thần lại một chút, từ dưới đất đứng dậy, rồi đi thẳng về phía Lưu Thanh Thanh. Tôi cảnh cáo cô, nếu cô dám bắt nạt Thanh Thanh thì tôi sẽ... Bớt làm nhảm đi, Tào Tính ôm lấy mặt, đôi mắt trợn trừng như trung đồng, nhìn Thẩm Triệu Nguyệt như nhìn thấy yêu quái. Lưu Thanh Thanh dường như cũng có chút hoảng sợ. Loạn rồi, loạn rồi. Thẩm Triệu Nguyệt cư nhiên dám đánh người rồi. Nhìn Thẩm Triệu Nguyệt đang dần tiến lại gần, đột nhiên cảm thấy cô ta thật xa lạ. Cô đừng qua đây. Cô cũng lắm lời quá. Sau khi tát xong hai cái, Thẩm Triệu Nguyệt trực tiếp giật lấy chiếc vòng trong tay cô ta qua đây. Thẩm Triệu Nguyệt, đồ tiện nhân. Cô dám đánh tôi. Lưu Thanh Thanh tức nổ đom đóm mắt, mang theo dấu bàn tay đỏ trên mặt định lao tới đánh cô. Thẩm Triệu Nguyệt chỉ nghiêng người một cái, Lưu Thanh Thanh liền ngã nhào xuống đất. Mù chót đi được, Thẩm Triệu Nguyệt. Lưu Thanh Thanh vẫn không nuốt trôi cơn giận, đứng dậy định lao tới, nhưng vừa mới bỏ dậy, nơi cổ chân liền truyền đến một cơn đau thấu xương. Thanh Thanh, Tào Tĩnh thấy vậy, vội vàng tiến lên đỡ con gái. Đồ danh con, mày dám động thủ đánh chị mày à? Đợi cha mày về, sẽ cho mày biết tay. Con phải rớt nó, nhất định con phải rớt nó. Thanh Thanh, đợi cha con về, sẽ không tha cho con nhóc này đâu. Tào Tĩnh lập tức kiểm tra cổ chân bị thương của Lưu Thanh Thanh. Cổ chân vốn không mấy trắng trẻo, lúc này đã sưng lên một cục, đỏ ửng cả một mảng, khiến Tào Tĩnh xót xa không thôi. Thẩm Triệu Nguyệt, mày... Tào Tĩnh đang định mắng tiếp thì thấy Lưu Hoàng Dương từ bên ngoài bước vào. Ai mà ngờ được, người đàn ông vẻ ngoài hào nhoáng này sau lưng đã chuyển gần hết tài sản của nhà họ Vương đi rồi. Có chuyện gì thế? Từ xa đã nghe thấy tiếng các người cãi vã rồi. Thẩm Triệu Nguyệt, nó đánh con, cha nhìn mặt con này, nó còn đánh cả mẹ nữa. Lưu Hoàng Dương lúc này mới chú ý đến, trên mặt vợ và con gái đều in hẳn dấu bàn tay đỏ. Cổ chân của Lưu Thanh Thanh cũng đã sưng vù lên, sắc mặt của ông ta lập tức trở nên vô cùng khó coi. Ông ta rảo bước đi về phía này. Nhìn thấy bộ dạng này của gã cha tôi của nguyên chủ, đầu óc của Thẩm Triệu Nguyệt cũng nhanh chóng xoay chuyển. Chưa đợi Lưu Hoàng Dương kịp lên tiếng, cô đã nhanh chân cướp lời trước một bước. Chị ấy cướp chiếc vòng tay ngoại để lại cho con. Con không đưa thì chị ấy đẩy con xuống lầu. Con đập vào cạnh bàn, chảy rất nhiều máu, ngất đi luôn rồi. Lúc tỉnh lại họ vẫn còn mắng con. Lưu Hoàng Dương nhìn thấy vết máu sau gáy cô, đồng tử hơi co rút lại. Những lời định mắng mỏ Thẩm Triệu Nguyệt vừa rồi cứ thế bị nghẹn ứ lại trong cổ họng. Thanh Thanh, 2 ngày trước cha nói với con thế nào? Làm việc gì cũng phải kín tiếng, không chỉ ở bên ngoài phải kín tiếng, mà ở trong nhà cũng phải như vậy. Những kẻ tư bản như bọn họ hiện đang ở giữa đầu sóng ngọn gió. Lúc này mà trong nhà còn xảy ra nội đấu thì chẳng phải là chuyện tốt lành gì. Đừng thấy Thẩm Triệu Nguyệt bình thường có vẻ im hơi lặng tiếng, nhưng thỏ cuống lên còn biết cắn người đấy. Con, Hoàng Dương, Thanh Thanh chỉ là muốn xem chiếc vòng đó thôi. Triệu Nguyệt đã ra tay đánh người rồi. Anh xem con bé đánh vào mặt Thanh Thanh này, còn cả mặt của em nữa. Nhưng đó là thứ ngoại cho con trước khi mất. Chị ấy nói là cha sắp đưa con về nông thôn rồi, những trang sức này con đều không dùng tới nữa, nên để lại hết cho chị ấy. Nghe thấy chuyện về nông thôn, sắc mặt Lưu Hoàng Dương lập tức thay đổi. Ông ta của thực định đưa Thẩm Triệu Nguyệt về nông thôn, còn bản thân thì dẫn theo Tào Tĩnh và Lưu Thanh Thanh vượt biên sang Hương Cảng. Lúc này Thẩm Triệu Nguyệt lại nhắc đến chuyện này. Nếu ông ta không phối hợp, rất có thể sẽ xảy ra rắc rối ngoài ý muốn. Láo xược, đó là đồ của em gái con.
Con không mau trả lại cho con bé. Đến cha. Rõ ràng là nó đánh trúng con. Cha nhìn mặt con này. Con cả chân con nữa. Đều là do nó. Đến đủ rồi. Trả lại chiếc vòng cho em gái con đi. Sau đó về phòng đi. Lúc này rồi còn gây chuyện. Con chưa đủ loạn hay sao? Lưu Thanh Thanh uất ức đến mức nước mắt rơi lã chã. Nhưng Thẩm Triệu Nguyệt lại ngay lúc này khẽ lắc nhẹ chiếc vòng ngọc vừa cướp lại không lâu. Cái thứ xui xẻo dính máu này đưa cho tôi. Tôi còn chẳng thèm. Vậy nên, cha thực sự định đưa con xuống nông thôn sao? Chuyện này hiện tại là do tình thế bắt buộc. Con cứ xuống nông thôn lánh nạn một thời gian. Đợi khi cha bên này sắp xếp xong xuôi, tự khắc sẽ đón con về thôi. Trong nguyên tắc, Lưu Hoàng Dương dẫn theo toàn bộ gia sản cùng vợ con, bỏ trốn đến Tương Giang. Nào ngờ nguyên chủ sau khi xuống nông thôn lại hồng nhan bạc mệnh. Giờ mình đã xuyên không tới đây, chắc chắn phải tránh xa cái gia đình tồi tệ này. Không thể đi theo sự sắp đặt trong nguyên tắc được. Vậy thì cảm ơn cha vậy. Lưu Hoàng Dương lúc này mới hài lòng gật đầu. Hai đứa các con thời gian này hãy an phận một chút. Đừng có gây chuyện cho ta. Nói xong liền sải bước đi về phía thư phòng. Bóng lưng toát ra một vẻ không vui. Truyền nhân cố ý Thẩm Triệu Nguyệt xuyên không thành. Đại tiểu thư nhà tư bản, cứ ngỡ sẽ được sống cuộc đời giàu sang. Không ngờ vừa bắt đầu đã gặp phải cha tôi, cuốn tiền bỏ trốn cùng mẹ kế. Chiếc vòng tay gia bảo của bà ngoại cũng bị kẻ mưu mô cướp mất. Chỉ để lại một mình cô đối mặt với cuộc thanh tra quy mô lớn từ cấp trên. Thẩm Triệu Nguyệt quay về phòng mình. Chiếc vòng ngọc trong tay, dưới ánh đèn tỏa ra ánh sáng kỳ lạ. Đây chính là bàn tay vàng của Lưu Thanh Thanh trong nguyên tắc. Phải làm sao để mở không gian này đây? Chẳng lẽ phải niệm câu chú gì sao? Ba la mật, vừng ơi mở ra. Dưa hấu ơi mở ra. Cà tím ơi mở ra. Chiếc vòng vẫn không có phản ứng gì. Thôi bỏ đi, xử lý vết thương trước đã. Chiếc vòng ngọc này ở trong tay mình thì thiếu gì thời gian để nghiên cứu. Ngay lúc đó, một luồng sáng trắng chói mắt đột nhiên phát ra từ chiếc vòng. Ngay lập tức nuốt chửng Thẩm Triệu Nguyệt vào trong. Đây chẳng phải là căn biệt thự ở hiện đại của mình sao? Thẩm Triệu Nguyệt dụi mắt đầy vẻ không tin nổi. Đây chính là không gian trong truyền thuyết sao? Cũng không thể nói là có thể mang theo cả căn nhà tới đây nữa. Kìm nén sự phấn khích trong lòng, Thẩm Triệu Nguyệt đi thẳng tới phòng sách. Tốt quá rồi, Đường Quy, Hoàng Kỳ, Nhân Sâm, những dược liệu này đều còn đây cả. Có những thứ này rồi, thì đi đến đâu cũng không cần phải sợ nữa. Thẩm Triệu Nguyệt mang theo tâm trạng phấn khích, kiểm tra từ trong ra ngoài căn biệt thự những 3 lần. Cuối cùng cũng xác định được đây không chỉ là căn biệt thự ở kiếp trước của cô. Điều kỳ diệu hơn nữa chính là mọi thứ trong biệt thự đều được giữ nguyên trạng thái trước khi xuyên không. Bên trong này, giống hệt như thời gian đã bị đóng băng vậy. Tiếp đó, cô vừa động tâm niệm, cảnh tượng trước mắt lại thay đổi lần nữa. Vừa rồi không phải là ảo giác. Mình thực sự đã mở khóa được không gian rồi. Buổi tối, Thẩm Triệu Nguyệt lại vào không gian lần nữa. Ăn no uống say, rồi nằm trên chiếc giường lớn của mình ngủ một giấc ngon lành. Sáng sớm hôm sau, 3 người nhà Lưu Hoàng Dương đã ngồi bên bàn ăn sáng. Nhưng chẳng có lấy một người gọi cô dậy. Triệu Nguyệt, hôm nay con hãy đến văn phòng khu phố đăng ký tên xuống nông thôn đi. Đừng có trì hoãn nữa. Còn trì hoãn nữa là sẽ bị cưỡng chế xuống nông thôn đấy. Nhưng mà, con nhớ lúc ông ngoại còn sống, hình như có định hôn ước từ bé cho con. Cái hôn ước từ bé đó của con, ba nghe nói đối phương hiện đang đi lính trong quân đội. Vậy thì con có thể gả đi mà. Không cần phải xuống nông thôn đâu. Con đang nằm mơ giữa ban ngày đấy à? Thời đại nào rồi mà còn hôn ước từ bé chứ? Hơn nữa, với thân phận hiện tại của con, ai dám lấy con chứ? Hôn ước từ bé mà Thẩm lão gia định cho Thẩm Triệu Nguyệt, chắc chắn phải là một gia đình tốt. Lỡ như người ta lại là một sĩ quan. Không được, dù có phải gả đi, nó cũng chỉ xứng cả cho mấy tên chân lấm tay bùn ở nông thôn thôi. Có lấy hay không cũng không phải do chị quyết định. Ông ngoại trước giờ luôn coi trọng lời hứa nhất. Trước khi lâm chung còn đặc biệt dặn dò về hôn ước từ bé này. Triệu Nguyệt, không phải cha muốn hủy hẹn, nhưng đây là chuyện từ bao nhiêu năm trước rồi. Bao nhiêu năm này không liên lạc, biết đâu đối phương cũng quên bẵng chuyện này rồi. Hơn nữa bao nhiêu năm không gặp, ai biết được thằng nhóc nhà đó giờ đã thành ra thế nào rồi. Hai đứa lại không có tình cảm, chúng ta lại không ở bên cạnh con. Nếu nó đối xử không tốt với con thì sao? Đúng vậy đó, làm lính là coi trọng thành phần nhất. Nếu biết ông ngoại con là tư bản gia, con thử nghĩ mà xem. Nói cái gì vậy chứ? Triệu Nguyệt, chúng ta đều là vì tốt cho con thôi. Thế này đi, con cứ yên tâm ở lại nông thôn. Đợi chúng ta ổn định xong sẽ lập tức đón con sang. Con thấy thế nào? Đúng, ở quê tuy không bằng thành phố, nhưng không khí trong lành. Con đừng có mà không biết điều. Vậy sao? Cha, nếu người lo lắng thì con về nông thôn tránh sóng gió cũng được. Chỉ là cái gì? Chỉ là thân phận của con nhạy cảm, sợ về nông thôn sẽ bị người ta chê ghét. Hay là có chuyện gì con cứ nói thẳng ra đi. Sao cứ ấp úng mãi thế? Mau nói đi, muốn thế nào?
Mọi người cũng biết con không chịu được khổ cực mà. Nếu con bị người ta ghét bỏ, bắt nạt, chắc con không sống nổi mất. Nên hay là chúng ta đoạn tuyệt quan hệ trước đi. Như vậy con mới có thể an toàn hơn một chút. Con nói cái gì? Con muốn đoạn tuyệt quan hệ. Đúng vậy, chỉ cần đoạn tuyệt quan hệ, con sẽ không còn là người nhà họ Lưu nữa. Ít nhất lúc về nông thôn, người khác sẽ không bài xích con. Cha cũng biết con không chịu nổi uất ức mà. Đoạn tuyệt, Triệu Nguyệt, con có biết đoạn tuyệt quan hệ nghĩa là gì không? Đương nhiên, từ nay về sau, gặp nhau trên đường cũng coi như người dưng. Đoạn tuyệt quan hệ tuy rắc rối, nhưng có thể trấn an được con nhỏ này. Đợi thuyền chạy rồi, thì ai còn chuyện đoạn tuyệt hay không chứ? Dù sao đợi đến khi tới Hương Cảng thì cũng chẳng khác gì đoạn tuyệt cả. Được, cha viết giấy đoạn tuyệt quan hệ ngay đây. Hoàng Dương công. Cầm miệng, Triệu Nguyệt à. Cha đều là vì tốt cho con thôi. Đợi khi sóng gió qua đi, cha nhất định sẽ đón con trở lại thành phố. Con hãy chịu thiệt thòi một chút đi. Mê mơ, Lưu Hoàng Dương xẹt xẹt viết xong, tiện tay đẩy đến trước mặt Thẩm Triệu Nguyệt. Con hãy mau chóng đến khu phố làm thủ tục. Làm xong là có thể yên tâm xuống nông thôn rồi. Hôm qua con bị đụng trúng đầu, giờ vẫn còn đang choáng lắm. Dù sao thì vẫn còn thời gian, để 2 ngày nữa hãy đi. Giả vờ cái gì chứ? Đủ rồi, chơi 2 ngày thì chơi 2 ngày. Lưu Hoàng Dương mấy ngày nay đang bận rộn đem tài sản cuối cùng của nhà họ Thẩm bí mật vận chuyển lên thuyền. Quả thật không còn tâm trí đâu mà để mắt tới Thẩm Triệu Nguyệt. Dù sao cũng đã cắt đứt quan hệ thân thích, nên cũng không sợ cô gây ra rắc rối gì. Đợt đồ đạc này sau khi vận chuyển lên thuyền vào ngày mai thì chỉ còn lại chỗ của Thanh Thanh thôi. Thời gian vẫn còn khá dư dả, chúng ta còn có thể kiểm tra thêm vài lần nữa. Đồ ở chỗ Thanh Thanh cũng không nhiều, chắc chừng 1 ngày là xong hết thôi. Thanh Thanh, đồ đạc chỗ con dọn dẹp đến đâu rồi? Sắp xong rồi ạ. Con bé này, ban ngày đã bảo con dọn dẹp rồi. Vậy mà chỉ biết ham chơi thôi, con còn không mau về dọn dẹp đi. Đây là việc đại sự đấy, đừng vì một mình con mà làm lỡ việc. Biết rồi à, con đi dọn ngay đây. Bảo đảm không chậm trễ đâu. Quả nhiên đồ đạc đã sắp dọn xong hết rồi. Đúng lúc đêm khuya tĩnh lặng, Thẩm Triệu Nguyệt lặng lẽ đi tới phòng khách. Trong nháy mắt, chiếc sofa nặng hơn 100 cân biến mất không dấu vết. Nếu không phải dấu vết từng đặt trên mặt đất vẫn còn đó, thì cứ ngỡ như nó chưa từng xuất hiện ở đây vậy. Hi hi, không gian đúng là tiện thật. Không hổ là một trong những bàn tay vàng khi xuyên thư. Sướng quá, làm loạn thôi nào. Bây giờ ta thực sự rất mong chờ biểu cảm của các người vào sáng mai đấy. Đi tới phòng ngủ chính, nhìn 2 người đang nằm ngủ sõng soài trên giường. Thẩm Triệu Nguyệt tiến lại gần với khuôn mặt đầy vẻ mỉa mai. Ngủ cũng say quá nhỉ. Tiếp đó, Thẩm Triệu Nguyệt dùng ngân châm đâm thẳng vào huyệt an miên của 2 người. Chúc 2 người có một cơn ác mộng không bao giờ tỉnh lại nhé. Ngay sau đó, chiếc giường lớn bằng gỗ hồng đào biến mất trong nháy mắt. Những thứ có giá trị đều đã được đóng sẵn trong giường. Chỉ đợi sáng mai là vận chuyển đi. Việc này lại giúp cô đỡ tốn công lục tung mọi thứ lên. Đúng là chu đáo thật. Vậy thì tôi không khách sáo nữa đâu. Đi tới phòng của Lưu Thanh Thanh. Đập vào mắt là 3 chiếc vali da đang mở toang. Trong chiếc vali màu đỏ nổi bật nhất kia, chất đầy đồ trang sức và châu báu. Đó là đôi hoa tai phỉ thúy mẹ nguyên chủ để lại cho cô, sợi dây chuyền ngọc trai bà ngoại truyền lại, thậm chí còn có cả miếng khóa vàng ông ngoại tặng vào dịp sinh nhật 10 tuổi. Tất cả đều bị nhét lộn xộn vào nhau. Thu dọn cũng đầy đủ đấy chứ. Sau đó, ngân châm đâm vào huyệt an miên của Lưu Thanh Thanh. Những năm qua, chị đã cướp không ít đồ của nguyên chủ rồi đấy. Nếu tôi đã chiếm lấy cơ thể của nguyên chủ, những gì chị nợ cô ấy, hôm nay tôi sẽ tiện tay thu lại chút lãi vậy. Cái tát này là vì chị đã cướp đồ của cô ấy. Còn cái này là vì chị đã đẩy cô ấy xuống cầu thang, hại cô ấy mất mạng. Cái thứ ba, cái thứ tư, lòng bàn tay của Thẩm Triệu Nguyệt giáng xuống mặt Lưu Thanh Thanh một cách chuẩn xác, khiến khuôn mặt của chị ta nhanh chóng sưng vù lên như một chiếc bánh bao lên men quá đà. Cái tát cuối cùng đặc biệt mạnh bạo, đánh rơi luôn một chiếc răng hàm của chị ta. Chiếc răng này coi như là tiền lãi đi. Đồ đạc trong phòng Lưu Thanh Thanh cũng bị thu sạch, cho đến cả Thẩm gia đều bị dọn sạch bách. Ngay cả một lá rau cũng không trở lại. Người cha tồi tệ định cùng mẹ kế và con riêng chạy trốn, để mặc cô một mình đối mặt với cuộc thanh tra quy mô lớn. Thẩm Triệu Nguyệt xuyên sách, ban ngày vừa đoạn tuyệt với cha tôi, ban đêm liền dọn sạch cả nhà. Mặt của con, sao lại thành ra thế này? Đau quá. Lưu Thanh Thanh xông vào phòng ngủ chính, nhưng lại bị cảnh tượng trước mắt làm cho kinh hãi hét lên. Cha mẹ chị ta lại đang nằm sóng xoài trên mặt đất, xung quanh trống rỗng, đến cả một tấm ga trải giường cũng không còn sót lại, còn sạch sẽ hơn cả phòng của cô ta. Mẹ kế Tào Tính bị tiếng hét của cô ta làm cho tỉnh giấc. Mở mắt ra, đập vào mắt lại là trần nhà trống trơn và căn phòng không còn vật gì. Ông Lưu, mau tỉnh dậy đi, nhà mình bị trộm rồi. Lưu Hoàng Dương ngủ rất say, bị Tào Tính lay vài cái, thế mà vẫn chưa tỉnh. Lưu Hoàng Dương mau tỉnh lại đi.
Đồ đạc nhà mình, đồ đạc mất hết sạch rồi. Sáng sớm ra bà phát điên cái gì thế? Thần kinh à, cái này, ma kìa. Ba cứ cuống cuồng lên làm gì thế? Ban ngày ban mặt lấy đâu ra? Nói được nửa chừng, bỗng nhiên chú ý đến người ở cửa. Đứng ở cửa là Lưu Thanh Thanh. Khuôn mặt sưng vù biến dạng, xanh tím lẫn lộn, khóe miệng còn dính vết máu khô. Trông giống hệt một quả cà chua bị dẫm nát. Cha, mẹ, là con, Thanh Thanh đây. Thanh Thanh, sao mặt con lại thành ra thế này? Cha mẹ, trang sức của con, quần áo của con đều mất hết rồi. Đều không thấy đâu nữa. Còn cả mặt của con nữa. Răng của con hình như cũng rụng mất một chiếc rồi. Cái gì? Chỗ con cũng không ổn sao? Đồ đạc trong phòng con cũng mất rồi ư? Vậy phòng khách chẳng lẽ? Bỗng nhiên nghĩ đến điều gì đó, Mạnh bước chạy về phía phòng khách. Khi nhìn thấy phòng khách cũng bị vết sạch xanh xanh, Lưu Hoàng Dương chỉ cảm thấy trước mắt tối sầm lại. Hai chân bủn rủn, suýt nữa thì quỳ rạp xuống đất. Toàn bộ nhà họ Thẩm giống như bị phù phép. Tất cả đồ đạc dù giá trị hay không đều biến mất sạch sẽ. Đến một lá rau cũng không còn sót lại. Trời đất ơi, kẻ thất đức nào đã làm chuyện này vậy? Không xong rồi, phòng của con bị trộm rồi. Đây không phải là do cô làm đấy chứ? Có phải cô đã hủy hoại khuôn mặt của tôi không? Thẩm Triệu Nguyệt, cô trả lại mặt cho tôi. Cứu mạng với, trong nhà không chỉ có trộm, còn có ma nữa à? Đủ rồi, cả hai đứa dừng lại cho cha. Cả ba người trong nhà đều bị tiếng quát của ông làm cho khiếp sợ. Lưu Thanh Thanh dù mặt đầy phẫn nộ, nhưng cũng không dám làm loạn nữa. Thẩm Triệu Nguyệt tự mình diễn một vở kịch mới phát hiện nhà cũng bị trộm, nhưng không ai thèm để ý. Chỉ trong một đêm, nhà cửa bị dọn sạch bách thế này không phải người bình thường có thể làm được. Liệu có phải là do đối thủ của cha làm không? Những năm này vì muốn nuốt trọn sản nghiệp nhà họ Thẩm, đúng là đã đắc tội không ít người. Nhưng rốt cuộc là ai đã làm tuyệt tình đến thế? Hoàng Dương, hay là chúng ta báo cảnh sát đi? Báo cảnh sát cái gì? Thế đạo bây giờ, số đồ đạc bị mất của nhà mình, sau khi báo cảnh sát dù có tìm lại được cũng không thể quay về tay mình đâu. Thậm chí có thể vì chuyện này, không những không đi được, mà số tiền tài đã tẩu tán cũng sẽ bị tịch thu. Nghĩ đến đây, Lưu Hoàng Dương vội vàng sờ vào túi áo trong, thấy vé tàu vẫn còn đó. Chuyện này khiến ông thở phào nhẹ nhõm một chút. Cũng may lúc ngủ ông đều mang theo thứ này bên người, mới không đến nỗi bị lấy trộm mất. Dù sao thì phần lớn những thứ giá trị đã ở trên tàu rồi. Coi như của đi thay người vậy. Cha, chuyện này cũng chưa chắc là do đối thủ của cha làm đâu. Con từng nghe hàng xóm nhắc đến. Chị ấy thường xuyên khoe khoang bên ngoài. Người đố kỵ với nhà mình không hề ít đâu ạ. Chị và cô Tào gần đây toàn đi bách hóa. Tuần trước còn mua 2 chiếc áo lông chồn, xách mấy túi đồ to về. Hàng xóm xung quanh đều nhìn thấy hết, đều ngưỡng mộ lắm đó. Thẩm Triệu Nguyệt, em nói bậy gì đó? Chị giỏi nói nhiều. Nó nói sai chỗ nào à? Hai người các người. Từ lúc đón con về, ngày nào con cũng khoe khoang, bộ sợ người ta không biết nhà mình giàu hay sao? Còn bà nữa, cứ hễ mua được trang sức mới là lại thích tìm mấy bà hàng xóm đánh mặt trược. Đừng tưởng tôi không biết ý đồ của bà là gì. Tôi đâu có ngu ngốc như vậy. 2 ngày tới hai mẹ con phải ngoan ngoãn cho tôi. Nói xong, ông ta đi thẳng ra phía cửa. Hoàng Dương, anh định đi đâu thế? Tôi ra bến tàu xem hàng, kẻo lúc đó lại có kẻ nhắm vào vé tàu của chúng ta. Vậy anh đi đường cẩn thận nhé. Thẩm Triệu Nguyệt đã xem kịch đủ rồi, lúc này cũng chuẩn bị rời đi, nghỉ ngơi một ngày. Đầu em đã bớt đau nhiều rồi. Bây giờ em chuẩn bị đi đăng ký súng nông thôn. Chị Thanh Thanh có muốn đi cùng em không? Ai thèm đi cùng cô chứ? Tự mình không biết đi à? Vậy thì em tự đi nhé. Thẩm Triệu Nguyệt hài lòng rời đi. Ngôi nhà họ Thẩm vốn bị gia đình này làm cho náo loạn hết cả lên. Chào đồng chí, tôi muốn tách hộ khẩu. Thời buổi này, để không làm lụy đến gia đình, những người trẻ đến để đoạn tuyệt quan hệ tôi thấy nhiều rồi. Chỉ là cô gái trước mắt này có ánh mắt trong trẻo, thần sắc thong dong, chẳng giống những người trẻ hay khóc lóc sướt mướt kia. Cô bé, đã nghĩ kỹ chưa? Vâng, em nghĩ kỹ rồi. Từ nay về sau đôi bên không liên quan. Nhân viên công tác không hỏi gì thêm, nhanh chóng làm xong thủ tục hộ khẩu, làm thêm một tờ giấy giới thiệu nữa. Đây là thứ cô đã thấy lúc thu dọn đồ đạc trong phòng ngủ của Lưu Hoàng Dương tối qua, được ông ta cất giấu rất kín đáo. Lưu Hoàng Dương cất thứ này cùng với tiền bạc, rõ ràng là rất coi trọng nó. Đã không đưa, hẳn là ông ta muốn để dành cho Lưu Thanh Thanh. Dù sao thì gia đình có thể cùng Thẩm lão gia tử định ra hôn ước từ bé, chắc chắn cũng là gia đình giàu sang phú quý. Nhận được giấy giới thiệu, tâm trạng Thẩm Triệu Nguyệt rất tốt. Cái gì cũng muốn tranh giành sao, chỉ bằng cướp luôn cả suất súng nông thôn này đi. Đồng chí, tôi đến để đăng ký súng nông thôn. Thật sao? Nhân viên văn phòng khu phố khi nghe thấy có người đăng ký, sự kỳ vọng lấp lánh trong mắt không thể giấu nổi.
Ông ta không đợi được nữa mà lật sổ hộ khẩu ra. Ngón tay dừng lại ở tên của Tào Tĩnh và Lưu Thanh Thanh. Ông ta khựng lại một chút, là do mẹ kế và chị gái của em không sắp xếp được thời gian, nên mới nhờ em đến đăng ký giúp họ ạ. Nhưng họ có nói rồi, đã đi thì phải đến nơi gian khổ nhất để rèn luyện. Họ muốn đi Đại Tây Bắc. Đến vùng Đại Tây Bắc ạ. Đồng chí, cháu nói thật chứ? Dạ tất nhiên là thật rồi ạ. Nơi nào càng gian khổ thì càng rèn luyện được con người. Chủ tịch đã từng nói, thanh niên trí thức phải về nông thôn. Đứa trẻ ngoan, bác thay mặt tổ chức cảm ơn cháu. Cảm ơn cả gia đình cháu nữa. Vùng Đại Tây Bắc đang rất cần những nhân tài như các cháu. Bác đừng nói vậy. Đây đều là việc chúng cháu nên làm mà. Đại tiểu thư nhà tư bản thời hiện đại xuyên không? Vừa bắt đầu đã gặp người cha tồi tệ định ông tiền bỏ trốn. Thẩm Triệu Nguyệt sau khi xuyên tới, ban ngày trực tiếp đoạn tuyệt quan hệ với cha tôi, ban đêm sai người dọn sạch tài sản cả nhà. Ngày hôm sau đăng ký cho cả nhà cha tôi đi xuống nông thôn. Triệu Nguyệt, nghe nói con đã đăng ký rồi sao? Vâng, con đăng ký xong rồi. Con yên tâm, đợi sau khi chúng ta ổn định ở Hương Cảng, chắc chắn sẽ đón con qua đó. Vâng, con sẽ đợi. 2 ngày sau, khi mấy người này phát hiện người phải xuống nông thôn là họ, đến lúc đó vẻ mặt chắc chắn sẽ rất đặc sắc đây. Đêm khuya, Thẩm Triệu Nguyệt nhân lúc mấy người họ ngủ say, lặng lẽ đi tới bến tàu. Cô mở chiếc hòm gần nhất ra. Những thỏi vàng tỏa ánh kim trong bóng tối. Quả nhiên đều ở đây hết. Những thứ này đều là tâm huyết của ông ngoại. Vậy mà lại bị kẻ vô ơn Lưu Hoàng Dương này cuốn đi sạch sẽ. Đến cả một hạt vàng nhỏ cũng không để lại cho nguyên chủ, người nhà họ Thẩm thật sự này. Thậm chí còn bắt nguyên chủ xuống nông thôn, gây ra một kết cục bi thảm như vậy. Đúng là hạng người tham lam vô độ. Nếu mình đã xuyên qua đây rồi, thì những thứ thuộc về nguyên chủ này dĩ nhiên phải thu hồi lại từng cái một. Từng hòm vàng bạc châu báu liên tục biến mất. Khóe miệng Thẩm Triệu Nguyệt nở một nụ cười danh mãnh. Để xem khi Lưu Hoàng Dương nhìn thấy sẽ thế nào. Chỉ sợ người đời đều sẽ suy sụp thôi. Đầu tiên là trong nhà bị trộm, bị dọn sạch sành xanh hết rồi. Bây giờ đến cả 2 thuyền gia sản cũng bị quét sạch không còn một mảnh. Lưu Hoàng Dương mà nhìn thấy cái này, chắc là trời sập mất thôi. Thẩm Triệu Nguyệt đâu? Cái con bé đáng yêu đó không lẽ là bỏ trốn rồi chứ? Tào Tính nghe vậy, tim bỗng đập thình thịch. Theo bản năng đưa mắt nhìn quanh. Sau khi bị trộm ngày hôm qua, cả nhà 3 người chúng tôi đều ngủ dưới sàn phòng khách. Có chuyện gì cũng dễ bề hỗ trợ nhau. Mà Thẩm Triệu Nguyệt rõ ràng là nằm ở cách đó không xa. Sao giờ lại không thấy bóng dáng đâu nữa? Chân mày của Lưu Hoàng Dương nhíu chặt lại. Sắc mặt vốn đã âm trầm nay lại càng khó coi hơn. Có chuyện gì vậy à? Sao con lại chạy vào trong phòng thế hả? Nửa đêm em cảm thấy hơi lạnh, nên bị lạnh đến tỉnh giấc. Cứ nghĩ là trong phòng thế nào cũng phải có giường chứ. Nhưng em quên mất, giường cũng bị trộm mất tiêu rồi. Câu nói này như một nhát dao đâm mạnh vào tim của Lưu Thanh Thanh. Vừa định bộc phát thì bị tiếng quát của Lưu Hoàng Dương cắt ngang. Đủ rồi đấy. Cầm miệng hết cho ông. Sáng sớm ra đã nghe 3 người đàn bà các cô cãi nhau chì chóe. Không để yên được một lúc sao? Hôm nay không ai được phép ra khỏi cửa. Tất cả ở yên trong nhà cho ông. Nhưng mà cha ơi, hôm qua con đăng ký xuống nông thôn, thủ tục vẫn chưa làm xong. Hôm nay con còn phải đến văn phòng khu phố một chuyến nữa. Lưu Hoàng Dương nghe là chuyện xuống nông thôn, ngay lập tức đồng ý. Nguyên chủ từ trước đến nay đều rất nghe lời. Lưu Hoàng Dương đối với cô cũng rất yên tâm, chẳng chút lo lắng là cô ra ngoài sẽ gây nên chuyện gì. Sau khi ra khỏi cửa, Thẩm Triệu Nguyệt đi thẳng đến cách ủy hội. Đồng chí, tôi muốn tố cáo. Là cô bé này sao? Trông có vẻ chỉ mới 17-18 tuổi thôi. Vậy mà lại chạy đến đây để tố cáo. Thật sự khiến người ta kinh ngạc. Cô bé, cháu muốn tố cáo chuyện gì? Cháu muốn tố cáo cha cháu, ông Lưu Hoàng Dương. Ngày mai ông ta định đưa cả nhà vượt biên sang Hương Cảng. Cái gì cô bé? Cháu nói có thật không? Cháu có bằng chứng gì không? Dạ có ạ. Họ đã dọn trống cả nhà rồi. Hơn nữa cháu còn nhìn thấy vé tàu nữa. To gan thật đấy. Tiểu Trần, lập tức tìm người đến tận nơi điều tra ngay. Bây giờ vốn dĩ là thời điểm nhạy cảm. Cho dù Thẩm Triệu Nguyệt không đưa ra được bằng chứng, họ cũng sẽ giữ tâm thế thà rất nhầm, chứ không bỏ sót mà đến tận nhà điều tra. Cùng lúc đó, 3 người nhà họ Lưu vẫn hoàn toàn không hay biết gì, đang chia nhau bát chảo loãng như nước. Đột nhiên cửa chính bị đạp mạnh ra. Mấy người đeo băng đỏ trên tay hùng hổ xông vào trong. Nhìn từ bên ngoài cứ ngỡ là một căn biệt thự xa hoa, không ngờ bên trong lại trống hua trống hoác. Ít nhất tường và sàn nhà đều được trang trí rất sang trọng. Nhà này cũng quá trống trải rồi đấy. Quả nhiên là đã dọn đi hết rồi. Các người là ai? Tại sao lại tự tiện xông vào nhà tôi? Lưu Hoàng Dương, có người tố cáo ông có ý định ông Tiền bỏ trốn. Có chuyện này không? Hiểu lầm thôi. Tuyệt đối không có chuyện đó đâu. Hiểu lầm à? Vậy có hay không?
Khám xét là biết ngay. Nhưng tốt nhất là các người nên thành thật khai báo. Vé tàu đâu? Ở góc tường. Tào Tĩnh và Lưu Thanh Thanh sợ hãi co rúm lại một góc. Đến thở mạnh cũng không dám. Đồng chí, ông xem nhà tôi đã thành ra thế này rồi, lấy đâu ra tiền mà mua vé tàu chứ? Ông đã ở được trong căn nhà như thế này rồi. Ông coi tôi là con nít để lừa đấy à? Phó chủ nhiệm phòng ngủ và phòng làm việc đều đã khám xét xong rồi. Không thấy gì cả. Chủ nhiệm Hùng, ông xem. Nhà tôi thật sự bị trộm viếng thăm. Đến cả cái giường cũng bị lấy mất rồi. Tôi đã phá không ít vụ án trộm cắp. Nhưng tôi chưa từng thấy tên trộm nào lại cậy cả cửa mang đi cả. Thế nên đây đâu phải là bị trộm chứ. Chẳng khác nào là dọn nhà đi vậy. Ông thấy sao? Khám người. Chưa đợi Lưu Hoàng Dương kịp phản ứng, hai người Hồng Tú Trương đã lập tức tiến lên khống chế ông ta. Các người định làm gì? Lời còn chưa dứt, một người Hồng Tú Trương đã từ trong túi áo trong của Lưu Hoàng Dương lấy ra 3 tờ vé tàu. Lưu Hoàng Dương, ông có thể giải thích cho tôi một chút? 3 tờ vé tàu này dùng để làm gì không? Đây là dùng để đi làm việc thôi. Làm việc? Đi làm việc ở đâu mà cần phải dọn trống cả nhà thế này? Lưu Hoàng Dương, ông thực sự coi chúng tôi là đứa trẻ lên 3 sao? Ngoài cửa, thấy bằng chứng đã rành. Thẩm Triệu Nguyệt bấy giờ mới cẩn thận bước vào. Sự xuất hiện của cô khiến đồng tử của Lưu Hoàng Dương co rút lại. Thời điểm trùng hợp thế này, lại còn có người tố cáo, có phải là cô ta không? Thành thật khai báo đi, những thứ đã chuyển đi hiện đang ở đâu? Không phải đâu. Nhà tôi thực sự bị trộm mà. Con nhớ nhà mình hình như còn có tàu chở hàng nữa thì phải. Thẩm Triệu Nguyệt, sao nó lại dám? Lưu Hoàng Dương trừng mắt dữ tợn nhìn Thẩm Triệu Nguyệt. Ánh mắt như muốn ăn tươi nuốt sống cô vậy. Cháu chắc chắn là thực sự có tàu chở hàng chứ? Vậy cháu có biết nó ở bến cảng nào không? Phó chủ nhiệm Hùng, ông đừng tin lời nó. Con bé này thù hằn việc tôi tìm mẹ kế cho nó, nên cố tình hãm hại tôi thôi. Cho ông ta im lặng đi. Rõ, miệng của Lưu Hoàng Dương lập tức bị bịt lại. Cô bé, cháu nói tiếp đi. Hình như trước đây đều đậu ở bến số 5 ạ. Tiểu Trần, anh lập tức dẫn người đến bến số 5. Lưu Hoàng Dương, vậy mấy tờ vé này tổ chức sẽ giữ hộ ông trước nhé. Hoàng Dương, ba ơi, xong rồi, xong đời rồi. Bây giờ trắng tay thật rồi. Cũng không biết đã qua bao lâu, Tiểu Trần mới thở hổn hển chạy về. Báo cáo phó chủ nhiệm, trên tàu đúng là có các thùng hàng, nhưng tất cả đều trống rỗng. Chúng tôi nghi ngờ có thể tài sản đã bị Lưu Hoàng Dương tẩu tán đi rồi. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Có phải các anh nhầm rồi không? Hôm qua rõ ràng tôi còn kiểm tra qua mà. Nhận ra mình vừa lỡ lời, Lưu Hoàng Dương há hốc mồm, cổ họng nghẹn lại mấy lần. Những lời sau đó một chữ cũng không thốt ra nổi. Hóa ra đồng chí Lưu hôm qua còn đích thân kiểm tra nữa. Xem ra vé tàu này của thực không phải dùng để đi làm việc rồi. Không phải đâu. Tôi không biết. Tôi thực sự không biết mà. Không biết, vậy những cái hòm rỗng đó ông giải thích thế nào? Này, tôi nói cho ông biết, Lưu ông chủ tổ chức cho ông cơ hội cuối cùng. Tiền bạc rốt cuộc giấu ở đâu? Ông thành thật khai báo đi. Tổ chức có lẽ còn có thể khoan hồng xử nhẹ. Hoàng Dương, ông cứ nói ra đi. Tiền mất rồi chúng ta còn có thể nghĩ cách khác. Nhưng còn con người, ông hãy nghĩ cho tôi và Thanh Thanh đi. Tôi không biết. Tôi thực sự không biết mà. Xem ra Lưu ông chủ không thấy quan tài không đổ lệ rồi. Đưa bọn họ về chiêu đãi cho tử tế vào.